Ai? Diệp Phàm, không có Thiên Vương ở bên cạnh chống lưng cho cậu. Cậu chỉ là một tên rác rưởi, mặc người trà đạp thôi. Chuyện gì vậy? Rốt cuộc ai mới là rác rưởi? Anh đã làm thế nào? Ta ghét nhất là người khác chỉ tay vào ta. Diệp Phàm, bỏ tay ra cho ta. Còn ngây ra đó làm gì? Lên đi. Tôi sai rồi. Xin ngài giơ cao đánh khẽ. Tha cho tôi đi. Lần sau chú ý đấy. Diệp Phàm, mày muốn mất mạng. Tao rất không thích ánh mắt này của mày. Diệp Phàm, mày chờ đấy cho ta. Tao nhất định sẽ quay lại lấy ra. Lấy gân mày. Dừng tay. Cũng chỉ có cô coi Diệp Phàm, tên tội phạm cưỡng gian này, như bảo bối. Cái miệng của cô nên cẩn thận một chút. Còn tiện nhân, dám đánh tôi. Thụy Long, anh mau giúp em dạy dỗ cái con tiện nhân này đi theo thằng vô dụng Diệp Phàm này. Đây chính là kết cục của nó. Nhưng mà này, nếu như cô chịu hầu hạ tôi có thể cân nhắc bỏ qua cho nhà họ Tần các người. Tên khốn, anh nằm mơ đi. Con nhỏ này dám đánh tôi. Dừng tay. Còn muốn anh hùng cứu mỹ nhân cơ đấy, cũng không soi gương xem lại mình đi. Đúng đấy, nhà họ Tần chính là vì cái thứ vô dụng như anh mới rơi vào kết cục như vậy. Bản thân sống không tốt, còn hại người khác gặp tai ương. Nếu tôi là anh, tôi đã tìm miếng đậu phụ mà tự kết liễu rồi. Hai người bớt quá đáng đi. Coi chừng gặp báo ứng đấy. Báo ứng ở Long Thành này. Tưởng Thụy Long tôi chính là trời, ai dám động vào tôi. Tần Nhã, hôm nay cô mà tát cái thứ vô dụng này 3 cái tát trước mặt chúng tôi sẽ tha cho nhà họ Tần các cô. Anh nói có đúng không, Thụy Long? Nằm mơ đi. Cô không đánh, để tôi. Mẹ, đồ vong ơn bội nghĩa. Cút ngay cho ta, đồ phế vật. Tao đánh mất mạng mày. Nể bà là mẹ của Tiểu Nhã. Ta không động đến bà, nhưng bà cũng đừng quá đáng. Buông ra, đồ rác rưởi đáng ghét. Tao cảnh cáo mày, mau cút khỏi con gái ta, nếu không ta không khách sáo với mày đâu. Tốt, không hổ là chủ tịch Tần, thật biết điều. Khuyên nhủ con gái bà cho tốt vào, nếu không đừng trách gia tộc tưởng ta không cho nhà họ Tần các người cơ hội. Dạ, Tưởng thiếu gia cứ yên tâm, tôi nhất định làm theo lời cậu. Diệp Phàm, anh là một thằng đàn ông, làm sai chuyện còn cần phụ nữ ra mặt giải quyết. Đúng là đồ hèn. 3 giây. Lại bắt đầu nói nhảm rồi. Tưởng Thụy Long, tôi cho anh 3 giây. Nếu anh còn không cút thì sẽ không có cơ hội đi đâu. Ai cho anh dũng khí vậy? Dám uy hiếp tôi. Hôm nay không cho anh chút giáo huấn, anh tưởng Tưởng Thụy Long tôi ăn chay chắc. Tưởng thiếu gia, oai phong thật đấy. Thiên Vương, gió gì đưa ngài đến đây vậy? Nếu tôi không đến, còn không biết Tưởng thiếu gia lại có bản lĩnh lớn đến vậy. Thiên Vương, ngài hiểu lầm rồi. Cái tên phế vật này luôn cản trở tôi thu mua Tần gia. Tôi dạy dỗ hắn một chút thôi. Thu mua Tần gia, tập đoàn Thịnh Hào thuộc Côn Lôn Điện của tôi, có quan hệ hợp tác với Tần gia. Bây giờ anh chèn ép Tần gia là bước tiếp theo muốn leo lên đầu Côn Lôn Điện chúng tôi sao? Không phải, Thiên Vương, tập đoàn Thịnh Hào và Tần gia có hợp tác. Chuyện này tôi thật sự không biết. Nếu không ngài cho tôi 100 lá gan, tôi cũng không dám đối đầu với Côn Lôn Điện. Giờ biết rồi thì còn không mau cút đi. Dạ, tôi cút ngay đây. Diệp Phàm, lần này coi như mày gặp may. Mày chờ đó cho ta. Diệp tiên sinh, đã xử lý xong theo lời ngài dặn. Biết rồi, lui xuống trước đi. Là Tiểu Nhã phải không? Lý tổng, xin ngài tự trọng. Cô giả vờ cái gì? Lý Thành, tổng tài tập đoàn Lý Thị. Cô chẳng phải là một con đàn bà bị người ta chơi chán rồi sao? Ăn nói cho cẩn thận vào. Cô ăn mặc như thế này không phải là để quyến rũ tôi sao? Vậy anh ăn mặc như thế này là để làm tôi ghê tởm sao? Còn tiện nhân, cô đừng có mà không biết điều. Cho dù là Tần gia bây giờ có hợp tác với Côn Lôn Điện thì đã sao? Lý Thị ta vẫn cứ lấy được hợp đồng dự án với tập đoàn Thịnh Hào.
Nếu cô dám đắc tội tôi sẽ khiến Tần gia cô muốn sống không được, muốn mất mạng cũng không xong. Anh bị ổi. Chiến thần, lão tổng của tập đoàn Lý Thị Lý Thanh sớm đã để ý đến Tần tiểu thư, bây giờ liên hợp với mẹ của Tần tiểu thư, đang uy hiếp Tần tiểu thư phải tái giá với hắn. Cái gì? Tập đoàn Lý Thị, phải không? Vậy thì cho nó phá sản đi. Vâng. Tôi thích cô như bây giờ đấy. Đừng có rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Hôm nay nhất định phải làm thịt cô. Đi thôi, anh buông ra. Lát nữa trên giường cô cũng phải lớn tiếng như bây giờ đấy nhé. Buông cô ấy ra. Thằng nhãi danh từ đâu tới? Cút sang một bên, đừng có làm lỡ chuyện tốt của ông đây. Tôi nói buông cô ấy ra. Diệp Phàm, tên trai bao mà cô bao nuôi, khó trách không chịu đi theo tôi. Hóa ra là có người hầu hạ cô tốt như vậy. Anh buông ra. Lúc nãy tôi đã nói gì rồi? Anh bị điếc sao? Anh buông ra trước đi. Được, tôi buông. Thiên Vương, ở đây này. Thằng nhãi danh, đây chính là Thiên Vương Côn Lôn Điện, dưới trướng chiến thần đấy. Chỉ với chút công phu mèo cào của cậu mà dám múa rìu qua mắt Thiên Vương. Xem ta cho cô ta đánh cho ngươi răng văng đầy đất. Thiên Vương, ngài mau giúp tôi dạy dỗ hắn. Cái ngươi nói ai là súc sinh? Hắn. Cho ngươi thêm cơ hội nữa. Ai? Ta là súc sinh. Cút. Không phải, Thiên Vương, người hà tất phải sợ hắn. Hà tất phải sợ hắn chứ? Ngài chính là Thiên Vương Côn Lôn Điện. Trong thiên hạ này cũng chỉ có chiến thần là lợi hại hơn ngài thôi. Diệp tiên sinh, là do tôi quản lý không nghiêm mới khiến cho tập đoàn Thịnh Hào xuất hiện đối tác như vậy. Ngài yên tâm, ngay từ bây giờ hắn không còn là đối tác của tập đoàn Thịnh Hào chúng ta nữa. Thiên Vương, ngài ý gì? Ngài muốn hủy bỏ hợp đồng? Tôi sai rồi, Thiên Vương, tôi sai rồi. Chỉ cần ngài không hủy bỏ hợp đồng, ngài bảo tôi làm gì tôi cũng nguyện ý. Diệp tiên sinh mà ngươi cũng dám đắc tội, có thể giữ lại cho ngươi một mạng đã là tốt lắm rồi. Ngươi tự giải quyết cho tốt đi. Chiến thần, tổ tình báo của chúng ta đã dò ra được một đội người thần bí từ bên ngoài bí mật lẻn vào, thẳng tiến Long Thành. Trước khi chưa làm rõ được mục đích của đối phương thì đừng nên đánh rắn động cỏ. Cô phái người bí mật theo dõi trước đi. Vâng. Chiến thần, Tần tiểu thư đi dự họp lớp rồi, ngài không đi sao? Lý Phán Nhi cũng đi. Có cần thuộc hạ đi theo xem thử không? Không cần, tôi tự đi. Họ ở đâu? Khách sạn Thần Long thuộc tập đoàn Thịnh Hào. Con tiện nhân, dám đánh tôi. Dừng tay. Diệp Phàm, không ngờ thứ phế vật như anh cũng dám đến tham gia họp lớp. Lưu Hạo, đây chính là cái tên bạn trai cưỡng gian của Tần Nhã đó. Một tên rác rưởi bị tôi đá. Diệp Phàm, chúng ta đi thôi. Sao? Bị nói chúng nên thấy mất mặt. Tần Nhã, tôi nói cho cô biết, Lưu Hạo bây giờ là tổng giám đốc của khách sạn Thần Long đấy. Đâu phải thứ phế vật bên cạnh cô có thể so sánh được. Cậu là bạn trai của Tần Nhã. Anh ta là lớp trưởng thời đại học của tôi. Trước đây từng theo đuổi tôi, nhưng tôi không đồng ý. Tôi là bạn trai của Tiểu Nhã. Sao? Có vấn đề gì sao? Tần Nhã, tôi theo đuổi cô bao nhiêu năm như vậy, không ngờ cô lại đi thích một tên cưỡng gian như vậy. Lúc trước tôi đúng là mù mắt mà. Thôi đi, không chấp nhận với kẻ cưỡng gian như anh. Thật là hạ thấp đẳng cấp của tôi. Công ty nhà Lưu Hạo bây giờ nhờ vào tập đoàn Thịnh Hào đã đứng vững ở nước ngoài rồi.
Ngay cả nhà họ Tưởng muốn phát triển ở nước ngoài cũng phải nhờ đến cậu ta giúp đỡ. Mà món quà tùy tiện tặng tôi này cũng là hàng đặt riêng, có tiền cũng không mua được đâu đấy. Một sợi dây chuyền giả, có gì đáng để khoe khoang chứ? Đồ nhà quê như anh thì biết cái gì? Chắc là chỉ thấy qua cái dây xích cún nhà anh thôi nhỉ? Có phải là giả không? Thử xem chẳng phải sẽ biết sao. Được, hôm nay bổn tiểu thư sẽ cho anh mở mang kiến thức, khiến cho cái đồ nhà quê như anh tâm phục khẩu phục. Anh nói thử xem, cái vòng cổ này làm sao mà là giả? Nhẹ bẫng, nhìn là biết đồ dỏm rồi. Tôi khẽ bóp một cái, viên kim cương trên này vỡ tan rồi. Cô nói xem, nó có thể là thật sao? Sao lại vỡ được nhỉ? Điều này không thể nào. Lưu Hạo, chuyện này tốt nhất anh nên giải thích rõ ràng cho tôi. Phán Nhi, chờ một chút, nghe tôi giải thích đã. Diệp Phàm, sao anh biết sợi dây chuyền đó là giả? Đoán thôi. Tiểu Nhã, có chuyện gì vậy? Tiểu Nhã, chuyện buổi sáng thật ra chỉ là hiểu lầm thôi. Đã bao nhiêu năm rồi, anh vẫn luôn không quên em. Hôm nay cũng chỉ vì em nên mới tổ chức buổi họp lớp này. Tôi đã có bạn trai rồi. Tôi hy vọng sau này anh đừng làm phiền tôi nữa. Tiểu Nhã, Diệp Phàm căn bản không phải là bạn trai của cô, đúng không? Anh ta chẳng qua chỉ là một tên tội phạm cưỡng gian đã ngồi tù vài năm. Anh ta cũng xứng sao? Đừng chạm vào tôi. Tiểu Nhã, hay là em theo tôi đi. Đến lúc đó em muốn gì tôi đều có thể mua cho em. Mua dây chuyền giả cho Tiểu Nhã sao? Diệp Phàm, một tên tội phạm cưỡng gian như anh có tư cách gì mà lên tiếng nếu không phải nhờ vào ánh hào quang của tôi? Khách sạn lớn như Thần Long này, cả đời này anh cũng không có cơ hội bước vào. Vị tiên sinh này, đôi khi nói chuyện vẫn là đừng nên quá tuyệt đối. Vị mỹ nữ này, chẳng lẽ cô cũng muốn ra mặt cho tên tội phạm cưỡng gian này? Còn mở miệng ngậm miệng là tội phạm cưỡng gian, đừng trách tôi không khách khí với anh. Mẹ nó, dám đánh tôi. Có biết bây giờ cô đang đứng ở địa bàn của ai không? Tin hay không ông đây kêu người đến đây lấy mạng cô. Được thôi, tôi tên là Thanh Loan. Nếu anh muốn trả thù tôi, hoan nghênh anh đến tập đoàn Thịnh Hào tìm tôi. Thanh Loan, cô là tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Hào. Tổng tài, vừa rồi lời giải thích của anh tôi không hứng thú. Diệp tiên sinh, chúng ta lại gặp mặt rồi. Tổng tài sao lại gọi Diệp Phàm? Tên tội phạm cưỡng gian này là tiên sinh. Tổng tài, anh ta chỉ là một tên tội phạm cưỡng gian thôi. Hà tất gì tội phạm cưỡng gian? Chỉ cần Diệp tiên sinh bằng lòng vị trí tổng giám đốc tập đoàn Thịnh Hào này, tôi nguyện dâng cả hai tay. Bây giờ anh còn gì muốn hỏi không? Không còn. Vậy còn không mau cút đi. Vâng, tôi cút ngay đây. Nhớ kỹ, từ nay về sau anh không được bước chân vào khách sạn Thần Long nửa bước. Còn về nhà anh và mối quan hệ với tập đoàn Thịnh Hào cũng hủy bỏ toàn bộ. Vâng. Thiên Vương, cảm ơn cô. Cô lại giúp chúng tôi một lần nữa, nên làm thôi. Diệp Phàm, anh hại tôi mất mặt ở buổi họp lớp rồi. Tôi nhất định sẽ không để anh sống yên ổn. Ngoan, đừng giận nữa. Thằng nhóc đó chẳng phải chỉ dựa vào việc mình làm việc dưới trướng Thiên Vương mà đã dám tùy tiện làm bậy thôi sao? Chỉ cần chúng ta hẹn được Thiên Vương ra, nói cho Thiên Vương biết thân phận tội phạm cưỡng gian của Diệp Phàm, Côn Lôn Điện lẽ nào còn chứa chấp một tên tội phạm cưỡng gian? Chiến Thần, thiếu gia Tưởng ra mời tôi ngày mai đến khách sạn Thần Long tụ họp. Tôi có nên đồng ý không? Lại là khách sạn Thần Long. Nhà họ Tưởng này thật biết chọn địa điểm, muốn mượn tay Côn Lôn Điện để đối phó tôi. Đáng tiếc là tính toán sai rồi, cũng không xem thử Côn Lôn Điện là của ai, đã muốn tự tìm khổ. Vậy thì chúng ta cũng phải cho hắn một cơ hội chứ. Thuộc hạ đã hiểu. Ở sảnh khách sạn Thần Long, Diệp Phàm, đổi một chỗ khác đi. Ở đây tiêu phí cao quá.
Dù anh có quan hệ với tập đoàn Thịnh Hào, chúng ta cũng không thể đến ăn không uống chùa được. Em còn chưa gả anh mà, đã nghĩ đến chuyện tiết kiệm tiền cho anh. Hôm nay là sinh nhật em, nhất định phải dẫn em đi ăn một bữa ngon. Cái thứ phế vật như anh còn vọng tưởng vào khách sạn Thần Long, chẳng lẽ là muốn đến gói đồ ăn thừa của chúng tôi mang về? Đi cô gái mà cũng đến những nơi cao cấp thế này, anh cũng biết chơi đấy nhỉ? Đây đâu phải là khách sạn của các người. Chúng tôi ăn hay không có liên quan gì đến các người. Thụy Long hôm nay thiết yến chiêu đãi Thiên Vương tại khách sạn Thần Long, đã bao trọn cả khách sạn rồi. Anh một tên tội phạm cưỡng gian không quyền không thế, còn muốn vào cản mắt Thiên Vương. Vậy nếu hôm nay tôi vào được thì sao? Nếu anh vào được, ông đây sẽ học cuốn sổ cho anh nghe. Gọi quản lý Phương ra cửa gặp tôi. Quản lý Phương mới nhậm chức của khách sạn Thần Long. Anh dựa vào cái gì mà nghĩ rằng anh tùy tiện gọi một cuộc điện thoại người ta sẽ ra gặp anh chứ? Diệp Phàm, mọi người đều biết rõ về anh. Anh đừng có ra vẻ trước mặt tôi nữa. Diệp tiên sinh, không biết ngài đến, mong ngài thứ tội. Không sao, dẫn chúng tôi vào trước đi. Quản lý Phương, ngài nhầm lẫn rồi thì phải. Anh ta chỉ là một tên tội phạm cưỡng gian thôi. Ngài khách khí với anh ta như vậy làm gì? Im miệng. Tưởng Thụy Long, Diệp tiên sinh chính là khách quý của khách sạn Thần Long tôi. Há để cho một tưởng gia nhỏ bé như cậu có thể đắc tội sao? Nếu hôm nay cậu không xin lỗi Diệp tiên sinh, vậy thì khách sạn Thần Long tôi sẽ hủy bỏ buổi bao trọn khách sạn hôm nay của cậu. Thụy Long, phải làm sao đây? Thiên Vương còn đang đợi chúng ta ở bên trong, khó khăn lắm mới mời được cô ấy đến. Lần sau chưa chắc đã có cơ hội đâu. Câm miệng, đã cảm thấy khó xử như vậy, vậy thì các người cứ đứng ở ngoài cửa chờ đi. Chờ đã. Xin lỗi ngài, Diệp tiên sinh, tôi sai rồi. Tôi nhớ Tưởng thiếu vừa nãy còn cá cược với tôi đấy. Cậu đừng quá đáng. Thụy Long, vì đi gặp Thiên Vương. Gâu, đúng là một con cún ngoan ngoãn nghe lời. Diệp tiên sinh, chúng ta đi thôi. Diệp Phàm, tôi sẽ không tha cho anh đâu. Tôi có cách. Chẳng phải Diệp Phàm hắn rất ngông cuồng sao? Vậy thì chúng ta cứ gọi Diệp Phàm cùng nhau ăn cơm với Thiên Vương, sau khi chuốc say hắn rồi lừa hắn trả tiền. Một người không có một xu dính túi. Đến lúc đó chắc chắn sẽ bẽ mặt trước mặt Thiên Vương. Được, lần này tôi nhất định phải khiến Diệp Phàm bẽ mặt trước mặt Thiên Vương. Diệp Phàm, đợi đã. Thiếu gia đây quyết định đại phát từ bi, mời cậu ăn cơm, cũng là vì những việc tôi đã làm vừa nãy. Xin lỗi cậu, tôi đã mời cả Thiên Vương của Côn Luân Điện. Chẳng lẽ cậu đến cả mặt mũi của Thiên Vương cũng không nể nang gì sao? Tốt nhất là cậu đừng giở cho gì, nếu không tôi nhất định sẽ khiến cậu hối hận. Thiên Vương, phục vụ, mang đến đây cho tôi loại rượu đắt nhất ở đây. Tôi muốn cậu uống đến mức đến cái quần cũng không còn. Thưa ngài, chai rượu vodka Diva Scotland này là loại vodka đắt nhất trên thế giới. Mời ngài dùng từ từ. Thiên Vương, cảm ơn ngài đã nể mặt đến đây. Tôi xin phép cạn ly trước. Diệp Phàm, sao cậu còn chưa uống? Có phải là không nể mặt Thiên Vương không? Nào, tiếp tục. Phục vụ, rượu đâu? Thưa ngài, chai rượu này 6 triệu tệ một chai. Ngài chắc chắn muốn thêm một chai nữa chứ? 6 triệu. Cái này, rượu này tôi mới chỉ uống một ngụm thôi mà, phần còn lại đều là hắn uống. Các người muốn tiền thì đi tìm hắn. Thưa ngài, xin hỏi ngài thanh toán bằng tiền mặt hay thẻ? Tôi không có tiền. Không có tiền mà cũng dám đến khách sạn Thần Long, thật là gan tài trời mà.
Gọi quản lý Phương của các người ra đây. Cậu là cái thá gì? Cậu tưởng quản lý Phương là người cậu muốn gọi là gọi được sao? Thật sự coi đây là khách sạn Thần Long, là nhà của cậu chắc? Đồ phế vật, lần này cậu tiêu đời chắc rồi. Diệp tiên sinh, ngài gọi tôi. Quản lý Phương thật sự đến rồi kìa. Quản lý Phương, tôi ăn cơm ở khách sạn nhà mình, phải trả tiền sao? Khách sạn nhà mình? Tôi thấy cậu đúng là nghèo đến ngu rồi. Khách sạn Thần Long đến cả tưởng ra tôi, còn không dám nói là có thể mua được. Cậu dựa vào cái gì? Dựa vào việc cậu biết mưa sao? Diệp tiên sinh chính là tổng tài của khách sạn Thần Long chúng tôi. Quản lý Phương, có phải cô nhầm lẫn gì rồi không? Hắn ta chỉ là một thằng nghèo rất mồng tơi, sao có thể là ông chủ của khách sạn Thần Long được? Các người làm loạn đủ chưa? Thiên Vương, tôi chỉ muốn trước mặt ngài vạch trần bộ mặt thật của hắn. Thằng nhãi này, hắn không phải là người tốt đâu. Thiên Vương, Diệp tiên sinh là người như thế nào, tôi tự có phán đoán, không đến lượt anh xen vào. Hơn nữa, trước đó tôi đã đem khách sạn Thần Long tặng cho Diệp tiên sinh rồi. Anh có ý kiến gì sao? Không dám. Rượu là do anh gọi, phòng cũng là anh đặt. Tôi nói cho anh biết, hôm nay hoặc là anh trả 6 triệu này đi, hoặc là tôi chỉ có thể gọi gia chủ họ Tưởng qua đây nhận người. Đợi một chút. Tôi trả. Trước đó tôi đã nói rồi, anh sẽ hối hận. Bây giờ tin chưa? Thiên Vương lại đem khách sạn Thần Long tặng cho anh rồi. Chẳng phải anh nói trước đó cô ta không liên quan gì đến anh sao? Cô ta cứ muốn tặng tôi cũng hết cách. Nếu như em thích, tôi sẽ tặng nó cho em. Thôi đi. Cô ta tặng cho anh, vậy thì nó là của anh rồi. Chúng ta không phân biệt gì cả. Sau này của tôi đều là của em. Thiên Vương lại đem khách sạn Thần Long tặng cho Diệp Phàm. Hắn ta chỉ là một tên cưỡng gian, dựa vào cái gì mà số lại tốt như vậy chứ? Xem ra quan hệ giữa Diệp Phàm và Thiên Vương không hề tầm thường. Chẳng lẽ hắn còn có thân phận nào mà mình không biết sao? Mình đi thử một chút, biết đâu mình còn có thể mượn hắn trèo lên Côn Luân Điện. Sao tôi cứ cảm thấy mình bị Diệp Phàm chơi xỏ vậy? Cô còn vui vẻ ra phết nhỉ? Tôi đang nghĩ tiếp theo nên đối phó với Diệp Phàm như thế nào. Vậy cô nghĩ ra chưa? Đồ bỏ đi. Hẹn tôi ra đây làm gì, Diệp Phàm? Tôi biết anh vẫn còn vương vấn tình cũ với tôi. Hay là chúng ta quay lại với nhau đi. Lý Phán Nhi, cô nói những lời này không thấy xấu hổ sao? Cô đừng quên, cô bây giờ đã là gái có chồng rồi. Thì sao chứ? Anh thì khác, vẫn còn đeo chiếc nhẫn đính hôn của chúng ta ngày trước. Tôi đeo nó là để nhắc nhở bản thân phải luôn ghi nhớ sự sỉ nhục năm xưa, đừng quên báo thù rửa hận cho cha mẹ tôi đã mất thảm. Vậy thì anh cứ chờ mất mạng đi. Cô yên tâm, tôi nhất định sẽ nhìn cô mất mạng trước. Tần Nhã, đều là do cô ở giữa gây trở ngại. Cô chờ đó cho tôi. Diệp Phàm, nếu anh không biết trân trọng, vậy thì đừng trách tôi. Thụy Long, tôi nghĩ ra cách đối phó với Diệp Phàm rồi. Nói nhanh, chúng ta không động được Diệp Phàm. Chẳng lẽ ngay cả người bên cạnh hắn cũng không động được sao? Cái gì? Lý Phán Nhi lại muốn nối lại tình xưa với ngài? Lý Phán Nhi đúng là tính toán giỏi thật. Thấy tôi giàu hơn cả Tưởng ra, liền không màng liêm sỉ muốn trèo cao. Loại đàn bà này đáng phải nhận hình phạt tắm heo. Không biết Lý Phán Nhi sau khi biết được thân phận chiến thần của ngài sẽ có biểu cảm như thế nào nhỉ? Gì cơ? Được, tôi đến ngay. Chiến thần, Tần tiểu thư bị Tưởng Thụy Long dẫn người bắt đi rồi. Tưởng Thụy Long, ngươi đúng là không sợ mất mạng. Còn tiện nhân, cuối cùng cũng rơi vào tay ta rồi. Sao? Còn muốn dùng ta để uy hiếp Diệp Phàm? Tưởng Thụy Long, anh cũng chỉ có mấy trò này thôi sao? Còn tiện nhân, nói thêm một câu nữa xem, ta tát miệng cô. Ra oai trước mặt phụ nữ, có bản lĩnh gì? Diệp Phàm còn lợi hại hơn anh nhiều. Anh ngay cả một ngón chân của hắn cũng không bằng.
Còn tiện nhân, cầm mồm cho ông. Đừng đem ta so sánh với tên cưỡng gian đó. Diệp Phàm không phải là cưỡng gian. Điểm này anh so với bọn họ còn rõ hơn. Các người đối xử với Diệp Phàm như vậy nhất định sẽ gặp báo ứng. Còn tiện nhân, cô có biết không, ta ghét nhất là cái bộ dạng tự cho mình thanh cao của cô. Thật không biết Diệp Phàm thích loại hàng như cô ở điểm nào. Những người máu lạnh ích kỷ như các ngươi cũng xứng nhắc đến hai chữ yêu thích sao? Vậy ta phải xem. Nếu như cô bị kẻ thù mà Diệp Phàm hận nhất trà đạp, hắn sẽ tiếp tục thích cô hay là hận cô? Chắc là đau khổ không muốn sống nữa nhỉ. Lý Phán Nhi, hắn là vị hôn phu của cô đó, đừng chạm vào tôi. Dừng tay. Đến cũng nhanh thật đấy. Xem ra anh quả nhiên để ý cô ta. Nhưng như vậy càng tốt, ta sẽ cho anh thấy người phụ nữ anh yêu nhất bị hủy hoại trong tay ta sẽ như thế nào. Muốn mất mạng? Không muốn cô ta mất mạng thì quỳ xuống cho tao. Diệp Phàm, anh đừng nghe cô ta. Còn tiện nhân, câm miệng cho ta. Lý Phán Nhi, ta cho cô một cơ hội sống. Thả cô ấy ra. Anh đang đùa sao? Mạng của cô ta đang ở trong tay ta đấy. Anh còn dám uy hiếp ta? Máu. Không phải ta làm, là cô ta tự động đấy. Tiểu Nhã, cố gắng lên. Tôi sẽ đưa em đến bệnh viện ngay. Chiến. Diệp tiên sinh, mẹ của Tân tiểu thư bị người ta hạ độc, hiện tại tính mạng đang nguy kịch. Cái gì? Mau chóng sai người đưa hồi hồn đan đến đây. Giáo sư Trương, bác sĩ. Giáo sư Trương, mẹ tôi thế nào rồi? Bệnh nhân trúng độc không hề nhẹ, cứu chữa cũng không cần thiết nữa rồi. Mọi người nén bi thương. Bác sĩ, cầu xin cứu mẹ tôi. Tần tiểu thư, không phải tôi không muốn, mà là... Giáo sư Trương, tôi đã sai người mang hồi hồn đan đến rồi. Chỉ cần cô giúp tôi duy trì chức năng cơ thể của bá mẫu Tần 2 tiếng đồng hồ, chuyện này chắc không khó đâu nhỉ. Hồi hồn đan trong truyền thuyết có thể cải từ hồi sinh. Nếu thật sự có hồi hồn đan, tôi nguyện ý thử một lần. Diệp Phàm, chuyện này có được không? Không sao đâu, có tôi ở đây. Chậm thôi, đau mất mạng ông rồi. Đứng lại. Còn tiện nhân, dám cản đường ông đây. Cút. Đây là cái gì? Chuyện này không cần anh quản. Anh chỉ cần cho mẹ của Tần Nhã uống vào, tôi sẽ giúp anh lấy mạng Diệp Phàm. Tôi dựa vào cái gì để tin cô? Được, tôi đồng ý với cô. Sau khi thành công, tôi sẽ liên lạc với anh. Được, Thiên Vương, tôi nhất định sẽ đem hồi hồn đan giao an toàn đến tay chiến thần. Diệp Phàm, bao nhiêu năm nay, Thiên Cảnh Tông đông doanh ta luôn bị Quân Luân Điện của ngươi đè đầu. Lần này ta muốn người mất mạng. Hiện tại tình huống của bệnh nhân rất nguy hiểm, anh mau chóng chuẩn bị cho tôi. Sống chán rồi sao? Dám đụng vào Tưởng thiếu, ăn nói kiểu gì vậy? Đây là giáo sư Trương đó, vị bác sĩ nổi tiếng nhất Long Thành chúng ta. Giáo sư Trương, bệnh viện còn giường không? Tưởng thiếu, anh đến không đúng lúc rồi, giường bệnh cuối cùng hết rồi. Tiếc thật, giáo sư Trương được mệnh danh là có đôi tay kỳ thủ, có thể cải tử hồi sinh. Nếu vì chuyện này mà tay của cô bị gãy, không đáng đâu nhỉ. Cái này, lề mề.
Sao tôi nghe nói vừa có một đôi nam nữ trẻ tuổi đến, còn chưa làm thủ tục nhập viện mà. Thật sao? Đi xem thử. Thiếu gia Tưởng, bệnh nhân trong phòng đó tôi đã sắp xếp phẫu thuật rồi. Với lại tôi thấy anh cũng không sao, không cần thiết phải nhập viện chứ. Phẫu thuật gì? Không thấy ông đây sắp đau mất mạng rồi sao? Đau mất mạng thì cô chịu trách nhiệm không? Cái dẫn đường. Cho tôi vào trong. Quả nhiên là các người. Sao? Ăn đòn chưa đủ sao? Giáo sư Trương, ngài đã sắp xếp xong phẫu thuật chưa? Cái thứ phẫu thuật gì? Ông đây bây giờ rất khó chịu. Tôi muốn lên giường nằm. Thiếu gia Tưởng mau đến đây, đây là giường của ngài. Mấy người có nhầm lẫn gì không? Đây là chỗ của chúng tôi đến trước. Đây là thiếu gia Tưởng của chúng tôi đó. Dám tranh chỗ với cậu ấy. Muốn cái lão già đang nằm trên giường này mất mạng luôn hay sao? Theo tôi thấy, phải trách thì trách cái con tiện nhân đó. Loại đàn bà như cô thật là không có chút tình ý nào, lại đi tìm một tên vô dụng, còn dám đắc tội với thiếu gia Tưởng của chúng tôi. Cái thứ đồ già này mất mạng cũng đáng, còn nói nhảm làm gì? Diệp Phàm, nếu cậu còn không mau lôi cái lão già sắp mất mạng này đi, chúng tôi sẽ động thủ đấy. Thiếu gia Tưởng, xin cậu khai ân, để mẹ tôi được chữa trị đi. Thiếu gia Tưởng, theo tình trạng sức khỏe hiện tại của bệnh nhân, nếu không được điều trị, e rằng không qua khỏi nửa tiếng nữa. Hay là ngài muốn tôi giúp cô cũng được thôi. Bảo cái tên phế vật bên cạnh cô quỳ xuống dập đầu 2 cái cho tôi sẽ bảo giáo sư Trương giúp cô chữa trị. Diệp Phàm, xin anh cứu mẹ tôi. Tiểu Nhã, không cần cầu xin anh ta, tôi tự có cách. Anh có thể có cách gì? Cách tốt nhất của anh chính là để cái lão già sắp mất mạng này mau chóng quy tiên đi. Diệp Phàm, tôi biết anh không muốn cúi đầu trước Tưởng Thụy Long, nhưng đó là mẹ tôi. Thiếu gia Tưởng, cậu thấy thế này có được không? Tôi quỳ xuống cho cậu, chỉ xin cậu có thể cứu mẹ tôi một mạng. Đừng quỳ. Diệp Phàm, anh làm loạn đủ chưa? Tự tôi cứu mẹ mình, anh cũng muốn quản sao? Em tin tôi đi, tôi có cách. Thuốc tôi bảo cô tìm đâu rồi? Sao còn chưa tới? Chiến thần, tôi vừa định gọi điện cho anh. Thuốc bị cướp rồi. Cái gì? Chuyện gì xảy ra? Theo điều tra, người thần bí đã phái đi đội quân tinh nhuệ nhất. Hiện tại nhân lực ở Long Thành không đủ. Tuy rằng tôi đã phái đi thuộc hạ mạnh nhất hộ tống, nhưng vẫn... Chuyện này rốt cuộc là ai làm? Cậu nói, có phải là thứ này không? Sao có thể ở chỗ anh? Đây chẳng phải chỉ là một viên thuốc giòm thôi. Sao? Hiếm lắm sao? Thiếu gia Tưởng, cầu xin cậu cứu mẹ tôi. Sau này tôi sẽ làm trâu làm ngựa cho cậu. Tiểu Nhã, cô quỳ ở đây, dập đầu cho tôi mấy cái, tôi sẽ cho cô. Được, tôi dập đầu cho cậu. Cầu xin cậu cứu mẹ tôi. Cứu mẹ tôi. Tần Nhã, bộ dạng bây giờ của cô thật sự giống như một con cún. Cầm lấy mà cứu cái thứ giả đó đi. Cái này, mùi hương của dược liệu này lại thực sự là hồi hồn đan. Uống đi, chầu trời thì tốt hơn. Như vậy sau này mới có thể hợp tác với vị đại nhân kia. Đợi một chút. Có gì đó không đúng. Có cái gì không đúng? Ngay cả giáo sư Trương cũng nói là thuốc thật. Một tên phế vật như cậu thì biết cái gì? Diệp Phàm, anh làm gì vậy? Đây chính là mẹ tôi đó. Bây giờ chỉ có cái này mới có thể cứu được bà ấy. Dừng tay, đây là hồi hồn đan. Bóp nát rồi thì dược hiệu sẽ mất hết. Diệp Phàm dừng tay. Cái gì mà hồi hồn đan? Mấy người mua hết cả rồi sao? Cái này, chuyện gì đang xảy ra vậy? Chẳng lẽ khói này có độc? Tưởng Thụy Long, cậu hết lần này đến lần khác hãm hại người của tôi. Thật sự cho rằng tôi không dám phế cậu sao? Diệp Phàm, cậu đừng ngậm máu phun người. Cái thứ này là tôi nhặt được. Tôi có cầu xin các người ăn đâu. Hơn nữa, cậu dựa vào cái gì mà nói cái thứ này nhất định là có độc? Nếu cậu cảm thấy không độc, vậy thì cậu ăn hết cho tôi đi. Hai người các ngươi lên đi chứ. Phế hắn cho tôi.
Diệp Phàm. Không, Diệp thiếu, tôi sai rồi. Cậu tha cho tôi đi. Nhà họ Tưởng của tôi có rất nhiều tiền, cậu muốn bao nhiêu tiền tôi đều có thể cho cậu. Tiền? Tưởng Thụy Long, cậu cũng quá coi thường tôi rồi. Cút. Diệp Phàm, sao anh biết viên thuốc đó là giả? Màu sắc của thứ đó không đúng. Hơn nữa, mẹ tỉnh lại đi. Không ổn, độc khí đã xâm nhập tim rồi. E là chỉ còn cách đó thôi. Mẹ. Tiểu Nhã, chỗ này giao cho tôi. Em ra ngoài trước đi. Không, em muốn ở bên mẹ thêm một lát nữa. Mẹ. Tiểu Nhã, tha thứ cho tôi. Bây giờ người thần bí còn chưa điều tra rõ ràng. Tôi không thể nói cho cô biết thân phận của tôi. Bây giờ chỉ có thể dùng chiêu đó thôi. Tin tức là thật, bọn họ không gạt thiếu gia. Còn nói nhiều như vậy làm gì? Đưa đi. Đa tạ đại nhân đã cứu mạng tôi. Lần này coi như người gặp may. Nếu không thì, nếu Diệp Phàm ra tay tàn độc, thần tiên đến cũng không cứu được ngươi. Vậy vẫn là đại nhân võ lực cao thâm. Nhưng mà, tiếc thật, không để cho lão già kia uống viên thuốc. Không sao, mục đích của ta đã đạt được rồi. Diệp Phàm, cho lão già kia uống thuốc. Vốn dĩ là muốn ép ngươi một phen, không ngờ ngươi vẫn ra tay. Chỉ cần ngươi ra tay nhất định công lực tổn hao. Lần này chắc chắn mất mạng. Người phụ nữ kia, trông coi cẩn thận cho ta, đừng hành động thiếu suy nghĩ. Đại nhân yên tâm. Tôi hiểu rồi. Thanh Loan, Tiểu Nhã đâu rồi? Lúc tôi đến, không thấy Tần tiểu thư. Chiến thần, theo tin tức điều tra được, kẻ xâm nhập Long Thành là hữu hộ pháp của Thiên Cảnh Tông Đông Doanh, Mỹ Ảnh. Địch nhân đã lẻn đến cửa nhà mà vẫn chưa phát hiện ra, là thuộc hạ vô năng, xin chiến thần trách phạt. Cô không cần tự trách. Người của Thiên Cảnh Tông xưa nay xảo quyệt. Tiểu Nhã mất tích, ước chừng cũng có liên quan đến bọn chúng. Lập tức phái người đi điều tra. Thuộc hạ tuân mệnh. Chiến thần, ngài tiêu hao công lực quá lớn, vẫn là nên nghỉ ngơi cho tốt. Không được, Tiểu Nhã sẽ thêm một phần nguy hiểm. Vận dụng bí thuật, đối với tu vi của ta tổn hao quá lớn. Cô đi một chuyến đến vực ngoại, đem tuyết linh đan có thể nhanh chóng khôi phục công lực trong mật thất của ta. Thuộc hạ hiểu rồi. Thật đúng là tiện nghi cho tên phế vật Diệp Phàm kia. Tưởng Thụy Long, anh là một tên tiểu nhân bị ổi. Anh bắt ta đến đây muốn làm gì? Ta chính là tiểu nhân bị ổi đấy. Thì sao? Cô đánh ta đi. Đến đây, đến đánh ta đi. Cô nói xem, nếu ta ở đây làm nhục cô, có phải sẽ rất kích thích không? Tưởng thiếu, tránh xa ta ra. Còn tiện nhân, kính rượu không uống thì phải uống rượu phạt. Lão tử hôm nay sẽ cho cô sướng một trận cho đã. Buông tôi ra. Buông. Dừng tay. Giữ cô ta lại còn có tác dụng. Nếu như anh làm loạn, hỏng chuyện của ta, ta sẽ khiến anh sống không bằng mất mạng. Đại nhân, ngài nói đùa rồi. Tôi đùa với cô ta thôi. Ngài yên tâm, tôi nhất định trông coi cô ta cẩn thận. Cô ta là con át chủ bài cuối cùng trong tay chúng ta. Đến thời điểm cần thiết, có thể dùng cô ta để đối phó Diệp Phàm. Các người muốn làm gì Diệp Phàm? Rất nhanh, cô sẽ biết thôi. Trông coi cô ta cẩn thận. Nếu như xảy ra chuyện gì, ta chỉ hỏi tội anh.
Vâng, đại nhân. Đợi giải quyết xong tên phế vật Diệp Phàm kia, ta sẽ đến chơi đùa với cô sau. Hộ pháp, Thanh Loan của Côn Luân Điện đã tiến vào biên giới Long Thành, dự kiến tối nay có thể đến Long Thành. Chúng tôi đã nắm rõ hành tung của cô ta, có cần phải chặn tiêu diệt không? Các người còn không phải là đối thủ của cô ta. Ta đích thân đi một chuyến. Vâng. Thanh Loan, ra đây đi. Ta biết cô ở đây. Nhất định phải giao đến tay chiến thần. May mà đã sớm chuẩn bị. Mỹ Ảnh, cô lại dám vi phạm chiến thần lệnh, tự ý tiến vào Long Quốc. Chẳng lẽ không sợ chiến thần lấy mạng cô? Thanh Loan, đừng tưởng rằng ta không biết. Cái vị chiến thần đại nhân của cô đó bây giờ chiến lực chỉ còn lại mấy phần. Chỉ cần cô ngoan ngoãn giao Tuyết Linh đan ra đây, ta thưởng cho cô toàn thây. Muốn mất mạng? Chiến thần. Chiến thần, cứu Thiên Vương. Cũng may, chỉ là lao lực quá độ ngất đi. Tuyết Linh đan. Chiến thần, không cần đa lễ. Ta vừa mới truyền cho cô một phần nội lực, cô mới có thể nhanh chóng tỉnh lại như vậy. Mau nói đã xảy ra chuyện gì? Ta và Thiên Vương ở trong địa phận Long Thành đã gặp Mỹ Ảnh và thủ hạ của cô ta. Thiên Vương bảo ta mang theo Tuyết Linh đan trở về trước, cô ấy một mình dẫn Mỹ Ảnh đi. Bây giờ là lành ít dữ nhiều rồi. Mỹ Ảnh, ngày tàn của cô đến rồi. Thiên Vương, cô tỉnh lại đi. Thiên Vương. Tần tiểu thư, cô không sao chứ? Thật tốt quá. Còn có thời gian ở đây ôn chuyện cũ sao? Đừng quên, tính mạng của các cô bây giờ ở trong tay ta. Nếu không phải cô giở trò gian, ta có thể bị cô bắt được sao? Đây là thứ có thể khiến người ta nhanh chóng hồi phục công lực. Tuyết Linh đan nhỉ? Chiến thần của các người bây giờ chiến lực chỉ còn lại mấy phần. Tuyết Linh đan cũng ở trong tay ta. Bây giờ hắn muốn đánh thắng ta cũng không dễ, huống chi còn có hai con tin là các ngươi ở trong tay ta. Chiến thần, sao có thể? Diệp Phàm chẳng lẽ không nói cho cô biết hắn chính là Côn Luân chiến thần? Diệp Phàm là Côn Luân chiến thần, sao có thể? Không tin. Cô có thể hỏi cô ta. Cô ta chính là thủ hạ của chiến thần, một trong tứ đại thiên vương. Tần tiểu thư, chiến thần không nói cho cô biết cũng là vì sự an nguy của cô mà thôi. Diệp Phàm đúng là ngốc. Vì cứu mẹ cô lại không tiếc hao phí nửa đời công lực. Nếu không, ta làm sao có thể thuận lợi bắt hai người các cô đến đây? Xem ra độc của ta đặt đúng người rồi. Là cô hạ độc hại mẹ tôi. Đúng. Vốn dĩ ta cũng không ôm nhiều hy vọng, không ngờ cô lại tranh thủ như vậy, lại khiến Diệp Phàm dùng nội lực cứu cái bà già kia. Diệp Phàm, xin lỗi, là tôi liên lụy đến anh. Tần tiểu thư, xin cô cứ yên tâm, chiến thần sắp đến để cứu chúng ta, cứu các ngươi. Tuyết Linh đan đều ở trong tay ta. Hắn đến đây là để chịu mất mạng thôi. Cô chắc bên trong này đựng Tuyết Linh đan chứ? Cô có ý gì? Cô mở ra xem thử đi, chẳng phải sẽ biết sao? Tuyết Linh đan đâu? Là cô đánh cháo rồi. Bị chơi xò có mùi vị thế nào? Còn tiện nhân, cô muốn mất mạng phải không? Cô mất mạng đi. Đừng. Tần tiểu thư, dừng tay. Diệp Phàm, anh mau cứu Thiên Vương. Đừng sợ, buông cô ấy ra. Bây giờ anh quỳ xuống cho ta, dập đầu. Bây giờ ta chỉ muốn lấy mạng cô. Ta biết ta không phải là đối thủ của anh. Thì sao? Ta dù có mất mạng cũng phải lôi theo người phụ nữ của anh xuống mồ chôn cùng. Trên đường xuống Hoàng Tuyền có hai người này làm bạn.
cũng mãn nguyện rồi. Quỳ xuống dập đầu. Ta cho anh cơ hội lựa chọn, là cứu thuộc hạ vào sinh ra tử với anh, hay là cứu người phụ nữ anh yêu. Cả hai ta đều muốn. Si tâm vọng tưởng. Anh không thể quyết định. Vậy ta thay anh làm chủ. Cả hai cùng mất mạng. Anh đã cứu mẹ ta một mạng, ta không thể lại liên lụy anh. Ta đã nói rồi, hai người các ngươi đều sẽ cứu. Anh làm không được đâu. Đương nhiên, anh còn có lựa chọn thứ ba. Ta và cô chôn cùng. Đương nhiên, chỉ cần anh mất mạng, Thiên Cảnh Tông của chúng ta sẽ không còn bị uy hiếp nữa. Đến lúc đó tông chủ chúng ta dẫn người săn bằng Côn Luân Điện của anh, để cho những thủ hạ của anh đều phải chôn cùng ta. Cô cảm thấy ta vì sao phải nói nhiều lời vô nghĩa với cô như vậy? Đừng sợ. Diệp Phàm, không sao rồi. Nín thở. Diệp Phàm, không hay rồi, là Tiêu Giao Tán. May mà ta còn để lại đường lui, đem Tiêu Giao Tán cho ngươi. Nếu không hôm nay ngươi chỉ có thể thấy được xác của ta rồi. Yên tâm đi, đến lúc đó tông chủ chúng ta sẽ trọng thưởng ngươi. Đại nhân, mạo muội hỏi một câu, Tiêu Giao Tán này có gì kỳ hiệu? Người thường ngửi phải không quá 3 ngày sẽ thất khiếu chảy máu mà mất mạng. Vậy ta cũng yên tâm đi. Ta trước đó đã bỏ giải dược vào nước ngươi uống rồi, ngươi sẽ không sao đâu. Đa tạ đại nhân. Lần này Diệp Phàm chắc chắn tiêu đời. Hắn tạm thời còn chưa mất mạng được. Vì sao? Tuyết linh đan hắn vừa mới dùng không chỉ có thể khiến công lực của hắn khôi phục đến thời kỳ đỉnh thịnh, mà còn có kỳ hiệu bách độc bất xâm. Rõ ràng chỉ thiếu bước cuối cùng là có thể lấy mạng Diệp Phàm rồi. Không ngờ Thanh Loan kia còn để lại đường lui, lại đem Tuyết linh đan thật sự đánh cháo rồi. Có điều không sao. Nếu hắn lần trước dùng nội lực cứu mẹ của người phụ nữ kia, chẳng lẽ lần này sẽ không động dùng nội lực cứu người phụ nữ này nữa sao? Đại nhân, đại nhân, cái tên Diệp Phàm kia rốt cuộc là người như thế nào? Sao có cảm giác hắn rất lợi hại vậy? Đấu với chiến thần lâu như vậy, ngay cả người ta là ai cũng không biết. Hôm khác sợ là ngay cả mình mất mạng như thế nào anh cũng không rõ. Diệp Phàm sao có thể là chiến thần? Hắn rõ ràng chỉ là một tên cưỡng gian, bên cạnh tên cưỡng gian lại có Thiên Vương Côn Luân Điện bảo vệ. Không được, ta lấy mạng cha mẹ hắn rồi. Hắn nhất định sẽ không tha cho ta. Ta phải nhanh chóng trốn thôi. Đứng lại, anh muốn đi đâu? Đại nhân, xin thứ lỗi cho tôi, không thể tiếp tục làm việc cho ngài nữa. Thù tôi không báo nữa. Căn nhà này tôi cũng tặng cho ngài. Anh lấy mạng cha mẹ của Diệp Phàm, cho dù anh trốn đến chân trời góc biển, hắn cũng có thể tìm được anh. Đại nhân, đại nhân, ngài cứu tôi với. Đại nhân, anh yên tâm, Thiên Cảnh Tông Đông Doanh chúng ta là thế lực duy nhất có thể cùng Côn Luân Điện đối kháng. Chỉ cần anh lợi dụng thế lực của anh ở Long Thành giúp ta, chúng ta liền có thể diệt Diệp Phàm trong một đòn. Chiến thần, ngài đem viên giải dược Tiêu Giao Tán duy nhất của Côn Luân Điện cho tôi rồi. Vậy tiểu thư Tần phải làm sao? Giải dược tính mạnh, thân thể người bình thường khó có thể chịu đựng. Cho dù nhất thời khống chế được độc tố trong cơ thể, đến giai đoạn sau độc phát thì lực bất tòng tâm. Người luyện võ như cô dùng mới có thể khống chế được tính nóng của giải dược. Chẳng lẽ không còn biện pháp nào khác cứu tiểu thư Tần sao? Có, hồi hồn đan. Nhưng mà hồi hồn đan đã bị Mỹ Ảnh bọn họ hủy rồi. Còn một viên ở Thiên Cảnh Tông Đông Doanh. Chiến thần, tôi đi lấy về. Chờ một chút. Cô không phải là đối thủ của tông chủ Thiên Cảnh Tông. Ta đi một chuyến, Mỹ Ảnh mà biết được ta rời khỏi Long Thành, nhất định sẽ ra tay với các ngươi. Cho nên việc ta rời khỏi Long Thành này tuyệt đối không thể để người của Thiên Cảnh Tông biết được. Chiến thần yên tâm, tôi đã an bài một lượng lớn người ẩn nấp ở gần bệnh viện rồi.
Tuyệt đối không để Mỹ Ảnh tiếp cận Tần tiểu thư. Rút bớt nhân lực dư thừa đi, chỉ cần để lại vài người theo dõi là được. Chiến thần, ý ngài là người nhiều, ngược lại gây ra nghi ngờ cho Mỹ Ảnh. Tuy rằng võ lực của cô và Mỹ Ảnh bất phân thắng bại, nhưng Thiên Cảnh Tông, bọn chúng quỷ kế đa đoan, khó tránh khỏi việc bị bọn chúng lợi dụng sơ hở. Thuộc hạ hiểu rồi. Điều tra thế nào rồi? Đại nhân, người của chúng ta ở bên ngoài bệnh viện, không thấy Diệp Phàm và Thanh Loan ra vào. Xem ra Diệp Phàm này lại đang dùng nội lực cứu người rồi. Đại nhân, chúng ta không phải có thuốc giải sao? Chúng ta có thể dùng thuốc giải này để Diệp Phàm đến cầu xin chúng ta. Ngu ngốc, anh cho rằng ta không nghĩ đến sao? Thuốc giải này, suýt chút nữa đã nói ra chuyện. Thuốc giải này không thể cứu người không luyện võ rồi. Người này vẫn còn giá trị lợi dụng, tạm thời không thể trở mặt với hắn. Đại nhân, thuốc giải này. Sao vậy? Không có gì. Diệp Phàm xảo quyệt, nếu như thuốc giải bị hắn cướp đi thì làm sao? Vậy nỗ lực của chúng ta chẳng phải sẽ đổ sông đổ biển sao? Vẫn là đại nhân suy nghĩ chu toàn. 2 ngày nữa, con tiện nhân kia sẽ phải đi gặp Diêm Vương. Đến lúc đó, chúng ta đi xem một vở kịch hay. Thiên Vương phát hiện một đội quân lớn đang tiến sát Long Thành. Nhận ra là người của phe nào chưa? Nhìn trang phục, chắc là người của Đông Doanh Thiên Cảnh Tông. Thiên Cảnh Tông điều động một đội quân lớn. Chiến thần muốn lấy lại hồi hồn đan, chắc là dễ như trở bàn tay thôi. Nhưng bọn chúng có lẽ không biết chiến thần hiện giờ không có ở Long Thành. Vậy việc bọn chúng lúc này tiến vào ồ ạt e là không đơn giản. Chú ý chặt chẽ động thái của Thiên Cảnh Tông, có bất kỳ dị thường nào lập tức báo cáo. Biên vực, phòng làm việc của tông chủ Thiên Cảnh Tông Đông Doanh. Thiên Cảnh Tông, sao ngay cả một người canh gác cũng không có? Thôi vậy, vẫn là nên tìm hồi hồn đan trước đã. Có khóa. Hồi hồn đan. Bẩm tông chủ, nữ nhân của Diệp Phàm chúng phải tiêu giao tán. Thuộc hạ đoán, giờ phút này hắn hẳn là đang dùng nội lực của mình để ép độc cho cô ta. Đây là cơ hội tốt để chúng ta tiêu diệt Côn Luân Điện. Làm tốt lắm. Nếu không phải lần trước vì tu luyện thần công mà bị trì hoãn, ta sao có thể để Diệp Phàm sống đến bây giờ? Lần này ta nhất định phải khiến Diệp Phàm mất mạng. Người của tông môn đến Long Thành còn mấy ngày nữa? Bẩm tông chủ, còn cần 2 ngày nữa. Tốt, vậy thì cứ để hắn sống thêm 2 ngày nữa. Dạ. Đã là ngày thứ 3 rồi. Nếu chiến thần vẫn chưa trở lại, e rằng... Tần tiểu thư, cô tỉnh rồi. Cô cảm thấy thế nào? Thiên Vương, làm ơn đỡ tôi dậy được không? Tần tiểu thư, cô cứ gọi tôi là Thanh Loan là được. Diệp Phàm đâu? Anh ấy đi đâu rồi? Chiến thần đi lấy thuốc cho cô rồi. Cô sẽ sớm gặp được anh ấy thôi. Không kịp nữa rồi. Đợi Diệp Phàm đến, cô thay tôi chuyển lời cho anh ấy. Cảm ơn anh ấy đã cứu mẹ tôi. Còn nữa, tôi yêu anh ấy. Tần tiểu thư, Tiểu Nhã, giải dược đến rồi. May mà anh đến kịp thời. Tần tiểu thư mới giữ được tính mạng. Mấy ngày nay bên Thiên Cảnh Tông có gì bất thường không? Đại quân của Thiên Cảnh Tông đang tiến sát Long Thành, dự kiến trong 2 ngày tới sẽ đến Long Thành. Khi tôi đến Thiên Cảnh Tông lấy thuốc, phát hiện trong tông lại không có ai canh giữ. Hóa ra là đến Long Thành rồi. Lúc này bọn chúng đến Long Thành chẳng phải là tự tìm đường mất mạng? Chưa chắc. Có lẽ bọn chúng cho rằng tôi sẽ giống như lần trước, dùng nội lực để cứu người. Như vậy bọn chúng có thể thừa cơ đánh úp. Ra là vậy. May mà anh đến Thiên Cảnh Tông lấy thuốc về. Nếu lại thúc ép nội lực cứu người thì Côn Luân Điện của chúng ta e là sẽ có một trận bình địa. Nếu bọn chúng cho rằng mọi thứ đều nằm trong lòng bàn tay của bọn chúng, vậy thì chúng ta cứ phối hợp với bọn chúng diễn một vở kịch. Kỳ lạ, người đâu rồi? Không hay rồi. Sao không chạy tiếp đi?
Ta nói cho các người biết, tông chủ của chúng ta sắp dẫn theo đại quân của Thiên Cảnh Tông đến rồi. Đến lúc đó người của Côn Luân Điện các ngươi đừng hòng sống sót một ai. Bây giờ cô nên nghĩ xem mình còn mạng để sống sót hay không đi. Anh vừa mới cứu xong người phụ nữ kia, bây giờ công lực còn chưa hồi phục chứ gì. Đây chính là thời cơ tốt nhất để tông chủ chúng ta lấy mạng của anh. Ai nói cho cô biết công lực của ta chưa hồi phục? Vừa rồi trường này ta chỉ dùng 1 phần công lực thôi. Sao có thể? Chẳng lẽ anh không cứu người phụ nữ kia? Xem ra anh cũng không coi trọng cô ta lắm. Thanh Loan, cô thấy chưa? Cô trung thành như vậy, người ta chưa biết chừng đã coi cô là quân cờ bỏ đi rồi. Chi bằng cô theo Thiên Cảnh Tông của ta. Ta tiến cử cô làm tả hộ pháp. Thiên Cảnh Tông các ngươi sắp bị Côn Luân Điện chúng ta tiêu diệt rồi, còn dám ở đây mà nói lời ngông cuồng. Hơn nữa, chiến thần của chúng ta trọng tình trọng nghĩa, sao có thể so sánh với lũ người hám lợi như các ngươi. Diệp Phàm, anh cũng biết tẩy não cho thủ hạ của mình. Không thì anh cũng dạy tôi cách làm đi. Cô chưa mất mạng, cô mới mất mạng đó. Cả nhà cô đều mất mạng hết. Đây, điều này không thể nào. Hồi hồn đan của Thiên Cảnh Tông các ngươi quả thật cũng có thể khiến người ta mất đi sống lại, thật kỳ diệu. Cảm ơn. Anh trộm hồi hồn đan của Thiên Cảnh Tông ta để cứu người này. Cô ta cũng xứng sao? Ta đây là quang minh chính đại lấy. Thiên Cảnh Tông các ngươi không một ai ta không đốt sạch. Thiên Cảnh Tông các ngươi như vậy đã là nhân từ lắm rồi. Khốn kiếp, anh trả lại hồi hồn đan cho Thiên Cảnh Tông ta. Khi cô hủy hồi hồn đan của Côn Lôn Điện ta, đáng lẽ phải nghĩ đến Thiên Cảnh Tông. Cô sẽ phải trả giá vì chuyện này. Chờ đã, anh chỉ dùng 3 ngày đã đến Thiên Cảnh Tông lấy thuốc về rồi. Sao có thể? Tông chủ từ Thiên Cảnh Tông đến Long Thành cũng mất 3 ngày. Diệp Phàm lại còn nhanh hơn gấp đôi tông chủ. Chuyện này sao có thể? Làm nhảm với cô nãy giờ. Bây giờ ta sẽ tiễn cô xuống gặp Diêm Vương. Không cần đuổi. Ngài cố ý thả bọn chúng đi sao? Vừa rồi hẳn là tông chủ của Thiên Cảnh Tông rồi. Với công phu hiện tại của hắn, có thể cứu người ngay trước mắt ta. Sao ngài không trực tiếp lấy mạng chúng ngay tại chỗ? Thiên Cảnh Tông rầm rộ đến Long Thành như vậy, e là không chỉ đơn giản là đối phó với Côn Lôn Điện ta đâu. Cô phái người tiếp tục theo dõi xem chúng có âm mưu gì. Dạ. Đa tạ tông chủ cứu mạng. Sao có thể như vậy? Chẳng phải nói nội lực của Diệp Phàm bị tổn hại sao? Sao còn ra nông nỗi thảm hại thế này? Cuối cùng vẫn phải để ta ra tay. Tông chủ không biết đó thôi. Diệp Phàm, lần này không giống như chúng ta dự liệu dùng nội lực cứu người, mà là cho cô gái kia uống hồi hồn đan. Hồi hồn đan chẳng phải đã bị cô hủy rồi sao? Hồi hồn đan mà Diệp Phàm dùng lần này là lấy từ Thiên Cảnh Tông chúng ta. Cái gì? Thời gian ngắn như vậy hắn đã đi một chuyến đến Thiên Cảnh Tông rồi, còn kịp cứu người. Xem ra công lực của Diệp Phàm này đã trên ta rồi. Chẳng lẽ hôm nay Diệp Phàm cố ý thả chúng ta đi? Mặc kệ hắn có cố ý hay không, ta đều sẽ khiến hắn hối hận về quyết định hôm nay. Chuyện Long Nhãn điều tra thế nào rồi? Bẩm tông chủ, vị trí cụ thể vẫn đang được dò xét, nhưng vì chúng ta đã xác định được là ở Long Thành, tin rằng việc tìm ra nó cũng chỉ là chuyện một sớm một chiều thôi. Phải nhanh chóng lên. Năng lượng ẩn chứa trong Long Nhãn có thể giúp Thiên Cảnh Tông ta nâng cao thực lực tổng thể ít nhất là gấp 10 lần. Đến lúc đó, không cần ta ra tay, cô cũng có thể dễ dàng lấy mạng Diệp Phàm rồi. Tông chủ, ta nhất định sẽ nhanh chóng tìm được Long Nhãn, chấn hưng hùng uy Thiên Cảnh Tông của ta. Nghe Thanh Loan nói, trước khi em hôn mê, muốn Thanh Loan chuyển lời ta. Ta nói nhảm trong vô thức thôi. Anh đừng xem là thật. Nhưng ta đã xem là thật rồi. Tiểu Nhã, đợi bận xong chuyện này, chúng ta đi đăng ký kết hôn nhé. Đại nhân, hôm nay tôi thấy Tần Nhã kia vẫn còn sống rất tốt. Ngài cho cô ta giải dược rồi sao? Đầu óc tôi có vấn đề mới, cho cô ta giải dược. Vậy cô ta làm sao? Diệp Phàm kiếm được giải dược khác, cứu được cái người đó.
Trước kia tôi đã nói rồi, chúng ta cầm giải dược đi uy hiếp Diệp Phàm, nói không chừng chúng ta còn một tia hy vọng có thể lấy mạng Diệp Phàm. Trứng mà đòi khôn hơn vịt. Ngươi là cái thá gì, dám chỉ tay 5 ngón vào ta? Ngươi tin hay không bây giờ ta một tát tiễn ngươi xuống dưới gặp tổ tiên nhà họ Tưởng các ngươi. Đại nhân, tôi sai rồi, tôi không nên cãi lời ngài. Ngài bớt giận, xác định rõ vị trí của mình. Ngươi chỉ là đang làm việc cho ta. Vâng. Tiếp tục theo dõi nhất cử nhất động của Diệp Phàm, có bất kỳ dị thường nào lúc nào cũng phải báo cáo với ta. Nhớ kỹ, không được tự ý hành động. Còn tưởng mình là cái thá gì, tưởng ra ta mới là chủ nhân Long Thành. Đều cút ra ngoài cho ta. Chiến thần, chúng tôi đã điều tra ra Mỹ Ảnh ở ngay gần nhà họ Lý, tức là nơi Diệp gia trước kia hoạt động. Sao cô ta lại ở đó? Sau khi Lý Phán Nhi xảy ra chuyện, Tưởng Thụy Long vẫn luôn chiếm cứ Diệp gia. Lúc đó ngài bận cứu người thân Tần tiểu thư, nên tôi không kịp báo cho ngài. Tưởng Thụy Long đem Mỹ Ảnh đưa đến Diệp gia, còn tưởng mình là chủ nhân Diệp gia thật đấy. Chiến thần, Tưởng gia là gia tộc có quyền thế nhất Long Thành. Mỹ Ảnh và Tưởng Thụy Long đi lại quá gần, thuộc hạ sợ bọn họ sẽ có âm mưu lớn hơn. Ngay trước mắt tôi, bọn chúng dám gây ra sóng gió gì? Theo ta đến Diệp gia một chuyến. Còn tưởng ta không quản, Diệp gia chính là của Tưởng Thụy Long hắn. Ba, mẹ, là con bất hiếu, để cho kẻ thù chiếm cứ Diệp gia chúng ta lâu như vậy. Mọi người yên tâm, sau này Diệp gia ta ai cũng đừng hòng cướp đi. Người của Thiên Cảnh Tông quả nhiên đã từng đến đây. Chiến thần, có cần tôi ngồi đây chờ không? Ở đây bắt bọn chúng một mẻ lưới. Bọn chúng cũng xứng xuất hiện ở Diệp gia ta sao? Thuộc hạ đường đột quá, xin chiến thần thứ tội. Người cũng là nóng vội, muốn bắt được bọn chúng, thứ cho cô vô tội, đứng lên đi. Tạ chiến thần. Chẳng lẽ trong nhà có trộm? Không đúng, cổng lớn Diệp gia là do Huyền Thiết đúc thành, không có chìa khóa đặc chế, căn bản không mở được. Hơn nữa, nhà ai trộm đồ mà lại quang minh chính đại như vậy, còn mở đèn trộm? Vẫn là nên quan sát thêm đã. Diệp Phàm đã về Diệp gia, xem ra sau này không thể đến đây nữa rồi. Cứ để hai người các ngươi đấu đến cá mất lưới rách, ta ngồi hưởng lợi ngư ông. Đại nhân, người bảo ta tìm cái gì long nhãn ấy, có tin tức rồi. Ở đâu? Ở đây người đông lắm miệng, tối mai đến nhà ta nói chuyện kỹ hơn. Hôm sau, đây là nhà tổ Diệp gia, sau khi chúng ta kết hôn sẽ ở đây. Ai muốn ở cùng với anh chứ? Anh không đi bắt cô ta sao? Cô ta bây giờ còn chưa thể mất mạng. Bọn họ không đánh nhau sao? Đại nhân, đây là muốn đi đâu? Không phải đã nói đến nhà ta nói chuyện kỹ hơn sao? Có phải ngươi đã dẫn Diệp Phàm tới đây không? Diệp Phàm ở đâu? Ở nhà ngươi. Đại nhân không biết đó thôi. Thực ra đó vốn dĩ là nhà của Diệp Phàm. Ngươi muốn hại mất mạng ta? Không phải vậy. Đại nhân, sau khi cha mẹ Diệp Phàm gặp chuyện, đã luôn bị vị hôn thê của ta chiếm giữ. Anh ta cũng không có ý định lấy lại. Vậy thì ta cũng không biết anh ta tối nay sẽ ở đây. Thật không phải anh dẫn tới. Ta Tưởng Thụy Long lấy nhân phẩm của ta ra thề, ta tuyệt đối không hề hay biết trước. Nếu không, ta cũng sẽ không xuất hiện ở gần đây. Cướp vị hôn thê của người ta, hại mất mạng cha mẹ anh ta. Anh còn nhân phẩm để nói sao? Nhưng ta tặng tin anh một lần, nếu để ta biết anh gạt ta cho anh mất mạng không có chỗ chôn. Dạ. Hôm qua anh không phải nói có manh mối về Long Nhãn sao? Sau đó ta đi xác nhận lại, phát hiện tìm nhầm rồi. Đồ vô dụng,
Tìm lâu như vậy rồi mà vẫn chưa tìm thấy. Long thành của các anh có bao lớn chứ? Tìm vị trí long nhãn thôi mà khó khăn vậy sao? Ta nhất định sẽ phái thêm người, nhanh chóng tìm được. Đại nhân, Diệp Phàm chắc chắn sẽ còn đến tìm ta báo thù. Nếu ta mất mạng thì sẽ không còn ai thay ngài tìm long nhãn nữa đó. Được rồi, sau này anh cứ đi theo ta đi. Đa tạ đại nhân. Đúng rồi, ta cảnh cáo anh, đừng có gây chuyện cho ta đó. Dạ. Chiến thần, thám tử chúng ta cài vào, báo lại từ Thiên Cảnh Tông. Người của Thiên Cảnh Tông gần đây đang ở Long Thành tìm một nơi gọi là Long Nhãn. Long Nhãn. Tương truyền trong Long Nhãn ẩn chứa nguồn năng lượng khổng lồ, có thể giúp người tu luyện tăng công lực vượt bậc. Chẳng trách đại quân của Thiên Cảnh Tông đều phải đến Long Thành. Hóa ra đây mới là mục tiêu cuối cùng của bọn chúng. Chiến thần, nếu như Long Nhãn bị người của Thiên Cảnh Tông tìm thấy trước, chúng ta sẽ rất khó đối phó với bọn chúng. Truyền thuyết dù sao cũng chỉ là truyền thuyết. Sự tồn tại của Long Nhãn vẫn chưa ai biết. Nhưng chúng ta cũng không thể chủ quan. Nếu như thật sự có Long Nhãn tồn tại, đối với Côn Lôn Điện chúng ta, việc nâng cao thực lực tổng thể cũng rất có ích. Cô phái một đội quân đi tìm Long Nhãn, số còn lại tiếp tục theo dõi hành động của Thiên Cảnh Tông. Vâng. Tưởng Thụy Long có tin tức gì không? Tưởng Thụy Long gần đây qua lại rất thân thiết với Mỹ Ảnh, phần lớn thời gian đều đi theo bên cạnh Mỹ Ảnh. Chẳng lẽ Mỹ Ảnh đã nói cho hắn biết thân phận của ta? Hắn sợ ta tìm hắn báo thù sao? Chiến thần, có cần thuộc hạ đi thủ tiêu hắn không? Tưởng Thụy Long gần đây chắc là đang giúp Thiên Cảnh Tông tìm Long Nhãn. Đợi hắn dẫn chúng ta tìm được Long Nhãn, đi lấy mạng của hắn cũng không muộn. Nhưng dọa hắn một chút thì cũng được. Diệp Phàm, sao anh lại ở đây? Sao, sợ rồi? Ai? Ai sợ chứ? Ta nói cho anh biết, sau lưng ta có người rất lợi hại chống lưng cho ta đó. Cho dù anh là chiến thần, người ta cũng có thể trong nháy mắt tiêu diệt anh. Vì anh đã biết thân phận thật sự của ta, nhưng Thiên Cảnh Tông không ai nói cho anh biết. Bọn chúng mới là bại tướng dưới tay ta. Anh hù dọa ai vậy? Trước đây ở bệnh viện, anh chẳng phải đã lĩnh giáo qua một lần rồi sao? Sao vẫn không nhớ lâu vậy? Cứ như vậy rất dễ mất mạng đó. Ta muốn lấy mạng anh, dễ như bóp mất mạng một con kiến vậy thôi. Chỉ cần ta còn sống, cái đầu của anh lúc nào cũng có thể rơi. Chuẩn bị sẵn quan tài đi, anh có thể dùng đến bất cứ lúc nào đó. Đại nhân, ngài định khi nào đi lấy mạng Diệp Phàm? Làm gì? Hôm nay hắn suýt chút nữa đã lấy mạng ta. Hắn vậy mà không lấy mạng anh. Chỉ thiếu một chút nữa thôi. Kỳ lạ, Diệp Phàm đã tìm được Tưởng Thụy Long, lại không lấy mạng hắn. Đại nhân, ngài định khi nào động thủ? Ồn ào quá, đừng làm phiền ta. Lão tử làm việc muốn mất mạng thay các ngươi, cầu cô lấy mạng một người, cô lại không vui lòng. Được, vì các ngươi không giúp ta, ta sẽ tự mình động thủ. Cùng lắm thì cuối cùng cùng nhau mất mạng. Diệp Phàm, người phụ nữ của anh hiện đang ở trong tay tôi. Không muốn cô ta mất mạng thì cút ngay đến đây cho tôi. Lại là mày, Tưởng Thụy Long. Anh ngoài bắt cóc ta ra còn làm được cái gì khác không? Cũng được thôi, ta còn có thể làm cô. Súc sinh, anh tránh xa ta ra. Đợi lát nữa Diệp Phàm đến, anh sẽ mất mạng chắc. Trước kia không biết rõ lai lịch của Diệp Phàm, là do ta sơ ý. Lần này ta đã chuẩn bị đầy đủ rồi. Chỉ cần Diệp Phàm dám đến, hôm nay ta sẽ cho nó mất mạng. Một kẻ chỉ biết dùng bắt cóc phụ nữ để uy hiếp người khác như anh, còn vọng tưởng đấu lại Diệp Phàm thân là chiến thần. Anh nằm mơ. Dám nói thêm một câu nữa, ta sẽ khiến cô vĩnh viễn không bao giờ gặp được Diệp Phàm. Như vậy mới ngoan chứ. Trước kia ta đã nói với cô rồi, bảo cô đi theo ta, cô cứ nhất quyết theo thằng Diệp Phàm kia, đến tính mạng cũng phải bỏ. Sao cô lại đê tiện như vậy chứ? Ở với anh, ta thà ở với con heo còn hơn. Ý cô là gì hả? Cô đang nói ta đến heo cũng không bằng. Ta có nói anh đến heo cũng không bằng đâu. Heo sao có thể so với anh được? Cô, thôi đi, ta không chấp kẻ sắp mất mạng. Nhưng mà trước khi Diệp Phàm đến, ta có thể chơi đùa với cô cho đã. Cút.
Đồ đê tiện, còn dám đạp tao. Hôm nay ông đây nhất định phải làm mày. Đừng đụng vào tôi. Cút. Đến đây đi. Kêu đi, càng kêu lớn ta càng hưng phấn. Đến đây tiếp đi. Buông ra. Anh buông ta ra. Mày mà đụng vào cô ấy thử xem. Mày mà đến muộn 1 giây thôi. Cô ấy đã là người của tao rồi. Nhưng mà không sao. Làm trước mặt mày càng kích thích hơn. Không muốn cô ta mất mạng thì lập tức dừng tay cho tao. Mày tưởng tao sợ mày chắc. Vậy thì thử xem. Là tốc độ của mày nhanh hơn hay là dao của tao nhanh hơn? Lúc trước Lý Phán Nhi cũng giống như mày bây giờ. Mày muốn có kết cục giống như cô ta sao? Đó là cô ta ngu ngốc. Tao với cô ta không giống nhau. Mày với cô ta đúng là không giống nhau. Mày còn ngu ngốc hơn cô ta. Tao cảnh cáo mày. Chọc giận ông đây rồi. Tao cái gì cũng dám làm đấy. Tao đã sớm cho người chôn thuốc nổ ở gần đây rồi. Cùng lắm thì đồng quy vu tận. Dù sao trên đường xuống Hoàng Tuyền có mỹ nữ bầu bạn. Tao cũng không thiệt. Muốn mất mạng thì một mình mày đi mất mạng là được rồi. Chúng ta không rảnh mà hầu. Việc đó không đến lượt các người quyết định. Ta đã nói rồi. Muốn mất mạng, một mình ngươi đi mất mạng là được rồi. Không ai chôn cùng ngươi đâu. Tiểu Nhã đừng sợ. Ta đưa em về nhà. Đồ ngốc. Đã nói với hắn bao nhiêu lần rồi. Đừng tự tiện hành động. Cứ thích xông lên chịu mất mạng. Mất mạng sớm cho xong, đỡ phải liên lụy đến chúng ta. Vị trí Long Nhãn trà thế nào? Bẩm hộ pháp, vẫn đang tìm kiếm. Nhưng chúng ta đã khoanh vùng được vài địa điểm. Tin rằng sẽ sớm xác định được vị trí cụ thể. Nhanh chóng lên. Tông chủ đã không đợi được nữa rồi. Vâng. Diệp Phàm, đợi Thiên Cảnh Tông ta tìm được vị trí Long Nhãn. Kẻ đầu tiên bị lấy mạng là ngươi. Chiến thần, cái này tìm được trên người Tưởng Thụy Long. Chỗ đánh dấu trên đó ước chừng là vị trí Long Nhãn. Chỗ này không phải gần Xuyên Nham sao? Hơn nữa theo thám tử báo về, người của Thiên Cảnh Tông hiện tại vẫn đang tìm Long Nhãn. Ước chừng Tưởng Thụy Long đã không nói vị trí Long Nhãn cho Mỹ Ảnh biết. Xem ra Tưởng Thụy Long này cũng không hoàn toàn tin tưởng Mỹ Ảnh. Hơn nữa thuộc hạ kiểm tra Tưởng Thụy Long phát hiện người hắn trước đó đã trúng độc tiêu giao tán. Thuốc giải đã uống cũng không thể giải hoàn toàn độc trong người hắn. Cho dù ngài không lấy mạng hắn cũng sẽ rất nhanh trúng độc mà mất mạng. Người của Thiên Cảnh Tông này quả nhiên độc ác. Khó trách Tưởng Thụy Long phải phòng bị. Chiến thần, vậy bước tiếp theo chúng ta nên làm gì? Thu dọn một chút, lập tức xuất phát đi Xuyên Nham, xem ở đó có Long Nhãn hay không. Vâng. Chiến thần, vị trí trên bản đồ chính là chỗ này. Nơi này minh đường rộng mở, núi non bao quanh, nước chảy uốn lượn, lại còn tứ thủy quy đường. Quả thật là một bảo địa phong thủy thượng thừa. Chiến thần, như thế nào? Quả thật là Long Nhãn. Quá tốt rồi. Thanh Loan, cô lập tức dẫn bộ thuộc Côn Lôn Điện đến đây tu tập. Nhớ kỹ, đừng đánh rắn động cỏ. Đợi đến khi tất cả mọi người tu tập xong thì phá hủy nơi này đi. Vâng. Đi thôi, đưa em đi ăn ngon. Chuyện gì mà vui vẻ như vậy, có sao? 2 chữ vui vẻ đều viết trên mặt anh rồi kìa. Cứ nghĩ đến việc có thể cùng em mãi mãi ở bên nhau, anh liền rất vui vẻ. Nhưng chúng ta bây giờ chẳng phải đã ở bên nhau rồi sao? Không giống. Anh nói là mãi mãi. Chiến thần, không hay rồi. Thám tử báo Tần tiểu thư mất tích rồi. Về trước đã. Bên phía tông chủ Thiên Cảnh Tông phái thêm người truy đuổi. Vâng. Tiểu Nhã, Chiến thần đã theo dõi được vị trí của Tần tiểu thư. Gửi vị trí cho tôi. Tiểu Nhã đừng sợ, không sao rồi. Cuối cùng anh cũng đến rồi. Em cứ tưởng cả đời này sẽ không gặp lại anh nữa. Được rồi, anh đảm bảo đây là lần cuối cùng. Sau này anh tuyệt đối sẽ không để chuyện này xảy ra nữa. Nhìn rõ là ai bắt cóc em không?
Em không biết. Em chỉ nhớ là lúc đó từ ga ra ngầm đi ra, có người bịt miệng và mũi em lại. Em tỉnh lại thì đã ở đây rồi. Được, anh biết rồi. Anh sẽ điều tra rõ ràng. Bẩm chiến thần, kẻ bắt cóc Tần tiểu thư hôm đó chỉ là một đám bắt cóc bình thường ở Long Thành. Nghe nói 3 ngày trước đã nhận tiền của người khác, bắt cóc Tần tiểu thư đi. Theo lời người đó kể, kẻ thuê hắn hẳn là Mỹ Ảnh. Không ngờ Mỹ Ảnh còn bày một ván cờ ở đây. Bất quá, bây giờ chỉ cần Long Thành không còn sót lại người của Thiên Cảnh Tông là được. Đã là bắt cóc bình thường, vậy giao cho cục cảnh sát đi. Vâng. Có tin tức gì về tông chủ Thiên Cảnh Tông chưa? Theo thám tử báo, hắn đã về đông doanh Thiên Cảnh Tông rồi. Về Thiên Cảnh Tông rồi sao? Xem ra ta còn phải tự mình đến vùng biên giới một chuyến để giải quyết dứt điểm chuyện này. Tiểu Nhã, anh phải đi xa một chuyến. Anh đi bao lâu vậy? Chắc khoảng 1 tuần. Tôi sẽ trở lại nhanh nhất có thể. Được. Vậy em sẽ đợi anh ở Long Thành trở về. Anh nhất định phải chú ý an toàn. Biết không? Đợi tôi trở về, chúng ta sẽ đi đăng ký kết hôn. Được. Đã chuẩn bị xong hết chưa, chiến thần? Mọi thứ đã được chuẩn bị xong, chiều nay có thể xuất phát. Cô ở lại Long Thành bảo vệ Tiểu Nhã. Chiến thần định một mình đi sao? Hiện tại nội lực của tông chủ Thiên Cảnh Tông đã bị tôi hấp thụ hết. Chỉ dựa vào chút sức còn lại, chắc chắn thua tôi. Sao có thể là đối thủ của tôi? Chiến thần, bây giờ tôi cũng đã có năng lượng của Long Nhãn. Đánh bại hắn dư sức. Để thuộc hạ đi là đủ. Thiên Cảnh Tông dù sao cũng là địa bàn của hắn, nhỡ đâu hắn còn để lại hậu thủ gì. Tôi lo cô ứng phó không được. Tôi vẫn nên đích thân đi một chuyến, giải quyết dứt điểm chuyện này. Biên giới đông doanh. Diệp Phàm, đây là pháp bảo cuối cùng ta có thể dùng để đánh bại ngươi. Ngươi diệt Thiên Cảnh Tông ta muốn ngươi chôn cùng. Không ở đây. Xem ra hắn đã lấy đi thứ hắn muốn rồi. Diệp Phàm, đã lâu không gặp, về sau ngươi sẽ không còn cơ hội nói ra câu này nữa. Ngươi đúng là cuồng vọng tự đại. Ngươi nghĩ chỉ bằng chút nội lực Mỹ Ảnh trong người ngươi bây giờ sẽ là đối thủ của ta sao? Huống chi, ngươi từng là bại tướng dưới tay ta. Ngươi, Diệp Phàm, ngươi cũng không kiêu ngạo được bao lâu nữa đâu. Ngươi xem đây là cái gì? Ly Vẫn Đan. Không sai. Viên ly vẫn đan duy nhất trên đời ở ngay Thiên Cảnh Tông ta. Chỉ cần ta dùng đan dược này, trong thời gian ngắn, công lực của ta sẽ tăng vọt. Nhưng sau đó, thân thể ngươi cũng sẽ vì không chịu nổi nguồn năng lượng khổng lồ này mà nổ tung mà mất mạng, đáng không? Đương nhiên, ngươi diệt Thiên Cảnh Tông ta, chỉ cần có thể lấy mạng được ngươi, dù phải cùng ngươi đồng quy vu tận, cũng coi như báo thù cho 10 vạn môn nhân của Thiên Cảnh Tông ta. Thế gian này không còn đông doanh Thiên Cảnh Tông, ta cũng phải hủy diệt Côn Luân Điện của ngươi. Thật ra, ngươi chỉ cần an phận thủ thường ở Thiên Cảnh Tông của ngươi. Cái vị trí tông chủ Thiên Cảnh Tông này, ngươi có thể ngồi mãi. Nhưng ngươi cứ nhất quyết nảy sinh ý định lật đổ Côn Luân Điện ta. Điều này ta không thể nhịn được. Thế gian này chỉ cho phép sự tồn tại của một kẻ mạnh. Nếu không phải ta, vậy cũng không thể là ngươi. Diệp Phàm, đền mạng đi. 3 ngày sau. Đừng mà. Diệp Phàm. Cũng may chỉ là một giấc mơ. Diệp Phàm, cuối cùng anh cũng đã trở lại. Anh sẽ không bao giờ rời xa em nữa. Sao lại đổ nhiều mồ hôi thế này? Em vừa mới gặp một ác mộng. Em mơ thấy anh gặp chuyện. Anh nói đúng. Thế gian này chỉ cho phép một kẻ mạnh tồn tại. Đó chính là ta. Và chỉ có thể là ta.